Những Rider không mang ánh sáng khi anh hùng bước vào bóng tối. Kamen Rider, cái tên từ lâu đã gắn liền với hình ảnh những chiến binh chính nghĩa, những con người khoác lên mình bộ giáp huyền thoại để chiến đấu bảo vệ loài người. Họ thường xuất hiện cùng ánh sáng, hy vọng và lý tưởng không thể lay chuyển. Nhưng nếu ta nói với bạn rằng không phải tất cả các Rider đều là anh hùng thì sao? Đằng sau tấm mặt nạ có thể là một trái tim không còn tin vào công lý. Có những Rider được sinh ra không phải để bảo vệ mà để tiêu diệt. Có những cái tên không tồn tại trong ánh sáng mà là hiện thân của những góc khuất bị chính ánh sáng bỏ quên. Họ là những Dark Rider, những chiến binh bước ra từ bóng tối, mang theo sự phức tạp, u ám và đôi khi đáng sợ hơn cả phản diện thông thường. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá 4 cái tên trong thế giới Kamen Rider G4, Ryuga, Oga và Kabuki. Những chiến binh mang hình hài Rider, nhưng mang trong mình bản chất vượt xa khỏi khuôn mẫu chính nghĩa. Và bạn hãy tự hỏi, ai mới thực sự là kẻ phản diện khi chính anh hùng cũng có thể lạc lối? Kamen Rider G4, khi công lý bị điều khiển bởi chiến tranh. Trong movie Agito The Movie, Project G4, người xem không khỏi sửng sốt khi lần đầu chứng kiến G4, một Rider không phải là biểu tượng của hy vọng, mà là sản phẩm của một dự án quân sự. G4 không được tạo ra bởi định mệnh hay ước mơ, mà bởi tham vọng kiểm soát. Chiều cao 198 cm, nặng 187 kg, Kamen Rider G4 là một cỗ máy chiến đấu thực thụ. Cú đấm nặng tới 4 tấn, cú đá đạt 1,3 tấn, khả năng bật nhảy 25 m và tốc độ 100 m chỉ mất 7,5 giây. Nhưng thứ khiến G4 khác biệt không nằm ở thể lực, mà là trong mục tiêu tồn tại. Hắn không chiến đấu vì bảo vệ con người, mà vì phục vụ mục tiêu quân sự. Chiêu thức kết liễu của G4 Missile là một tên lửa bắn từ vũ khí hạng nặng mang tên Gigan. Không có ánh sáng lấp lánh, không có lời tuyên thệ, chỉ có tiếng nổ rền vang của chiến tranh. G4 khiến khán giả dùng mình không chỉ vì sức mạnh, mà còn vì hắn đại diện cho khả năng tàn bạo của con người khi sử dụng công nghệ để tạo ra Rider theo yêu cầu. Liệu G4 có thực sự là một Rider, hay chỉ là một cỗ máy đội lốt anh hùng? Kamen Rider Ryuga, bóng tối là hình dạng nguyên thủy nhất của con người. Ryuga, cái tên gợi lên sự ma mị, lạnh lẽo và vô địch, là một phản chiếu đen tối của Kamen Rider Ryuki. Xuất hiện từ chiều gương, Ryuga không chỉ là một bản sao, mà là hiện thân của những bản năng đen tối bị dồn nén trong con người. Với chiều cao 190 cm, cân nặng 90 kg, Ryuga sở hữu thể chất vượt trội. Cú đấm đạt 12,5 tấn, cú đá lên tới 22,5 tấn. Hắn có thể nhảy xa 40 m và chạy 100 m chỉ trong 4,5 giây, những con số khiến ngay cả Ryuki cũng phải dè chừng. Chiêu thức Dragon Rider Kick của Ryuga không mang theo công lý, mà là tiếng gào thét của sự hủy diệt. Hắn mang trên mình bộ giáp đen tuyền, sử dụng Black Dragon Visor, Metal Armor, Dragon Knuckle, tất cả đều nhuốm màu tăm tối và chết chóc. Ryuga không chiến đấu để bảo vệ ai, hắn chiến đấu vì khát vọng thống trị, vì sức mạnh, vì muốn chứng minh bản năng nguyên thủy mạnh hơn lý trí. Trong một thế giới mà ánh sáng luôn chiến thắng, Ryuga tồn tại như lời nhắc nhở rằng nếu một anh hùng không kiểm soát được bản thân, hắn sẽ trở thành chính điều mình từng căm ghét. Kamen Rider Oga, người phán xét cuối cùng. Tương lai loài người có thể không còn do con người quyết định. Trong bộ phim Kamen Rider 555, Paradise Lost, Kamen Rider Oga bước lên như một vị vua của bóng tối, lạnh lùng, quyền uy và vô cảm. Oga cao 202 cm, nặng 101 kg, lực đấm đạt 4,5 tấn, cú đá lên đến 9 tấn. Khả năng bật nhảy 38 m và chạy 100 m trong 5,6 giây cho thấy hắn không chỉ mạnh mà còn cực kỳ linh hoạt. Nhưng thứ thực sự làm nên hào quang của Oga lại chính là thái độ, hắn không chiến đấu cho bất kỳ phe nào, mà cho trật tự hắn tin là đúng. Oga Slash, đòn kết liễu từ Oga Skillanger, có thể chém tan mọi kẻ địch. Bộ giáp đen kim loại, được trang bị các hệ thống như Ultimate Crown, Omega Stream, Luna Form và Absolute Shield khiến hắn như một pháo đài bất khả xâm phạm. Oga không phải là cái ác đơn thuần, hắn là câu hỏi lớn, nếu một Rider sở hữu đủ sức mạnh để lập lại trật tự, thì liệu hắn có quyền thay thế cả loài người? Trong thế giới nơi cái thiện và cái ác không còn ranh giới, Oga chính là biểu tượng cho quyền lực vượt qua mọi chuẩn mực đạo đức. Kamen Rider Kabuki, kẻ phản bội hay nạn nhân? Không phải mọi phản diện đều bắt đầu bằng cái ác. Kamen Rider Kabuki từng là một Oni, những chiến binh cổ đại sử dụng âm thanh để tiêu diệt quái vật Makamu. Anh từng đứng cùng hàng ngũ với Hibiki, Ibuki, nhưng rồi một ngày, Kabuki chọn rời bỏ ánh sáng. Với thân hình khổng lồ, cao 225 cm và nặng 165 kg, Kabuki là một trong những Rider sở hữu thể hình ấn tượng nhất. Anh khoác lên mình bộ giáp đậm chất sân khấu Kabuki, truyền thống, nổi bật và đầy kịch tính. Nhưng trái tim bên trong bộ giáp ấy không còn theo đuổi lý tưởng. Kabuki không còn tin vào chính nghĩa, anh rẽ sang bóng tối, chọn sức mạnh làm la bàn dẫn lối. Cách chiến đấu của Kabuki mang nét nghệ thuật, nhưng đồng thời là bản giao hưởng của diệt vong, mỗi cú đánh là một nhịp trống chấm dứt kẻ thù. Kabuki khiến người ta băn khoăn, liệu anh là kẻ phản bội hay là nạn nhân của một thế giới không còn chỗ cho lòng tin. Một chiến binh từng là anh hùng, nhưng nay chỉ còn là chiếc bóng lạnh lẽo. Bóng tối không cần được yêu mến, chỉ cần được nhớ đến. Các Dark Rider không phải là những nhân vật bạn sẽ yêu thích ngay lập tức. Họ không có những bài học truyền cảm hứng, không mang nụ cười rạng rỡ hay khẩu hiệu cứu thế giới. Nhưng chính vì thế, họ lại trở nên đáng nhớ. G4, với sức mạnh quân sự vô hồn. Ryuga, phản chiếu đen tối của lý tưởng. Oga, quyền lực tuyệt đối không cần chính nghĩa. Kabuki, người hùng lạc lối trong chính con đường mình chọn. Họ là lời nhắc nhở rằng ánh sáng không thể tồn tại nếu thiếu bóng tối. Và đôi khi, để hiểu được chính nghĩa, ta cần đối diện với những gì trái ngược nó. Bạn đã sẵn sàng để bước vào bóng tối chưa?
Hãy theo dõi để tiếp tục khám phá những góc khuất đầy hấp dẫn của thế giới Kamen Rider, nơi mặt nạ không chỉ che giấu khuôn mặt mà còn che giấu sự thật.